about something you know that put me ever since the beginning. I never lied, I never tried to be nobody else but myself. You tryna make me into somebody I don't believe in. You need to take me as I am, tryna understand my reasons. I wanna be who I was when we met, yeah. It's funny just how fast you could forget, yeah. That I have wanted so all my life, how I sacrificed. Just accept it, let it go. 'Cause I won't have this conversation for the 100th time. Don't ask why, you're not gonna get me to choose. Just know, baby, you're gonna lose. So don't make me pick sides, no. Turn at the table. If I was you, I would put you in a situation. I'll be patient. Wait for me, baby. I never switch up. I gave you love. I showed you myself. That should be enough. We should be making love, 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 baby. Love, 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 baby. Love, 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 baby. Yeah. I wanna be who I was when we met, yeah. It's funny just how fast you could forget, yeah. That I have wanted this all of my life, how I sacrifice. Just accept it, let it go. 'Cause I won't have this conversation for the 100th time. Don't ask why, you're not gonna get me to choose. Just know, baby, you're gonna lose. So don't make me pick sides, no. You're just gotta bury me. Even when I'm gone, you know I'm coming back to you. I won't be on, oh, no matter where heart is hit, no matter who I'm with you. You can tell by my moves, all the things that I do it for you. I shouldn't let you prove, so let it go. 'Cause I won't have this conversation for the 100th time. Don't ask why, you're not gonna get me to choose. You just know you're not gonna make, but you're gonna lose. So don't make me pick sides, no. Pick sides, no. Chân thành cảm ơn nghệ sĩ Sabina Dumba đã tham gia cùng chúng ta ngày hôm nay. Cảm ơn Sabina.
Và một lời chào mừng nồng nhiệt nhất đến với các khán giả trên thế giới, đến với buổi vinh danh trực tuyến đầu tiên của Round One. Sabina, tên của tôi cũng là Sabina, Nili Sabina. Tôi là một diễn giả và là một người dẫn chương trình quốc tế, và tôi ở đây để dẫn dắt các bạn trong một ngày thú vị và hồi hộp mà chúng tôi đã từng nói trước đó. Đây là một ngày đầy kỷ niệm, giống như một lễ trao giải thưởng, và chúng tôi đã mặc những trang phục phù hợp để tổ chức buổi vinh danh sự cống hiến và sự làm việc chăm chỉ của tất cả các bạn trên thế giới. Và ngày hôm nay, trên sân khấu này, chúng ta sẽ chào đón những diễn giả, những nhà lãnh đạo hàng đầu từ trong ban quản lý công ty, sẽ chia sẻ một vài điều về những ngành giải trí tuyệt vời Round One. Và tôi cũng được nghe rằng có cả chương trình ảo thuật nữa đấy. Như vậy, trong khoảng 3 tiếng rưỡi tới đây, chúng ta sẽ có những điều thú vị bất ngờ. Tất nhiên, chúng tôi sẽ mang đến tiết mục giải trí như tôi đã đề cập, và bạn cũng sẽ có cơ hội, thậm chí khi bạn có mặt ở đây với chúng tôi. Nhưng chúng tôi cảm thấy bạn đang ở đây, có sự hiện diện của bạn tại nơi đây, và năng lượng của bạn cũng ở đây. Và bạn có cơ hội để tương tác với chúng tôi bằng cách đăng trên các phương tiện truyền thông xã hội, đăng những gì bạn nghĩ, đăng các hình ảnh và chia sẻ với hashtag Round One Live. Tôi nghĩ đã đến lúc để giới thiệu đến mọi người hai nhân vật mà có lẽ hầu hết các bạn sẽ biết họ là ai thôi. Nhanh thôi, họ là những nhà lãnh đạo có tầm nhìn vĩ đại, và họ không ai khác. Đó là nhà sáng lập của Round One, Jonas Wander, và bạn cũng từng nghe đến CEO của ICT, ngài Johann Steele von Hasten. Bây giờ, hãy cùng chúng tôi gặp họ vì tôi đã thấy họ đến buổi nói chuyện thú vị ngày hôm nay rồi. Đây, những người đàn ông trong bộ trang phục màu đen và tôi, người phụ nữ cũng trong trang phục màu đen. Nhìn chúng tôi thật đồng bộ, có đúng hay không? Cảm ơn rất nhiều và đồng nhiệt chào đón các ông đến với sự kiện. Lần này, kể từ sự kiện trước đây mà tôi được biết, đã là phá kỷ lục về sự kiện trực tuyến đầu tiên mà các ông tổ chức. Các ông kỳ vọng điều gì vào ngày hôm nay cho sự kiện lần này? Trước hết thì sự kiện trực tuyến đầu tiên mà chúng tôi tổ chức là cách đây 2 tuần. Chúng tôi đã có hơn 1 triệu người xem. Và giống như cô nói trước đó, đây là sự kiện vinh danh đầu tiên trên thế giới. Và chúng tôi tin rằng đâu đó khoảng 2,5 triệu đến 4 triệu người xem trong sự kiện này. Wow, thật là tuyệt vời. Tôi đang nghĩ rằng cả hai ông đều có khối lượng khổng lồ về kiến thức và kinh nghiệm về các dự án kinh doanh đang tìm kiếm nguồn tài trợ, và tất nhiên bao gồm luôn cả các dạng kinh doanh mạng lưới và các hình thức tiếp thị liên kết. Hai ông dự định sẽ đem đến cho ngành công nghiệp networking, xây dựng mạng lưới và tiếp thị liên kết này những gì? Phải, Johanna, ông có thể bắt đầu trước. Vâng, một điều không thể nghi ngờ rằng Jonas có lẽ là một trong những người kinh doanh theo mạng giỏi nhất trên thế giới. Cách anh ấy tạo ra bầu không khí, và ở đó, một cộng đồng các nhà lãnh đạo đã xây dựng nên công ty của chúng tôi ngày hôm nay. Tôi hy vọng những gì tôi mang đến cho công ty là viễn cảnh dài hạn hơn những gì họ nhận được trước đây. Và tham vọng chân thành của tôi là thực sự tạo ra những sản phẩm lâu dài và bền vững cho môi trường, để chúng tôi có thể thực sự mang những sản phẩm này vào trong mạng lưới và tạo ra một tác động thực sự khác biệt, không chỉ với những người đang làm việc với chúng tôi, những người cần tiền và công ăn việc làm, mà còn cả trong những lĩnh vực mà họ đang sinh sống, để chúng tôi có thể thực sự làm những gì chúng tôi nói. Đó là tác động đến nền tảng kiến thức của đám đông, từ tham vọng của Liên Hợp Quốc, để có công nghệ tác động đến cộng đồng, nhằm đem lại sự thịnh vượng ngày càng tăng và sự phát triển ở các khu vực này. Tôi nghĩ là nhiều loại hình kinh doanh truyền thống bền vững lâu nay sẽ phát triển tốt hơn khi kết hợp với khả năng tuyệt vời của Jonas để xây dựng mạng lưới phân phối. Bộ phận đầu tiên khi chúng tôi thành lập công ty này là với mục tiêu tạo ra một thế hệ mạng trực tuyến theo cách mà hàng triệu người, hàng trăm triệu người có thể dễ dàng nhân bản. Vì hầu hết mọi người không phải nhân viên bán hàng. Vì vậy, chúng tôi muốn tạo ra một hệ thống với các công cụ giúp cho mọi người có thể hiểu được trong một vài phút và có thể dễ dàng giải thích cho người khác, và người đó cũng sẽ nhanh chóng hiểu ra. Như vậy, họ sẽ có một bản sao. Tôi nghĩ chúng tôi đang trên đường làm điều đó. Chúng tôi đang phát triển với tốc độ khá nhanh, và đó là bằng chứng rằng mọi người đã dễ dàng hiểu nó. Giống như bạn nói,
Không dễ để có thể bán hàng. Rất nhiều người có tham vọng để làm điều đó và không thể làm được. Ý tôi nói là không phải ai cũng thành công và mọi người sẽ phải làm việc chăm chỉ để cam kết kinh doanh lâu dài. Nhưng với những công cụ mà chúng tôi có, kết hợp với công nghệ hiện đại ngày nay, cho phép chúng tôi có thể đào tạo mọi người và thông qua đào tạo, mọi người có thể tự hoàn thiện bản thân và thông qua việc hoàn thiện bản thân, tạo ra một môi trường nơi họ có thể mua bán, trao đổi hàng hóa hoặc đưa một loại hàng hóa mới vào bán trong cộng đồng. Tôi rất hào hứng về tiềm năng của nó và tự hào với tư cách là một phần của nó. Tôi yêu công ty này và tôi thật sự tin tưởng và tôi sẽ làm điều đó trở thành hiện thực. Chúng ta sẽ thay đổi thế giới thông qua cách chúng ta có thể tạo cầu nối các thiết bị kỹ thuật số như thế nào, cách chúng ta có thể mang các sản phẩm mới vào những khu vực, những quốc gia đã bị bỏ quên bởi các công ty phần mềm khác. Điều này quả thật là tuyệt vời. Quay trở lại với ông Jonas, tầm nhìn của ông khi ông khởi xướng ý tưởng về rau quanh là gì? Vâng, thực ra thì tầm nhìn của tôi là xây dựng một cái gì đó mới mẻ, một hệ thống gì đó. Bởi vì phần lớn con người tiêu tốn vài giờ mỗi ngày để lên mạng lướt web, và hầu hết mọi người đều có điện thoại di động, nhưng lại có rất ít người biết kiếm tiền từ những gì mà hầu hết những người khác đang sử dụng hàng giờ đồng hồ tiêu tốn vào. Vì vậy, thực ra thì mục tiêu đầu tiên của tôi là tạo ra hệ thống mạng lưới trực tuyến, nơi mà mọi người trên thế giới có thể tham gia để trở thành một phần của ngành kinh doanh vĩ đại này. Và đó là mục tiêu ban đầu. Và tôi nghĩ là chúng tôi đang đi rất đúng hướng. Nếu bạn nhìn vào số lượng là chúng tôi có 5 triệu người trong mạng lưới, có nhiều thành viên năng động hơn. Họ có khoảng 500 người bạn trên mỗi kênh truyền thông xã hội. Điều đó có nghĩa là chúng tôi có thể tiếp cận với 2,5 triệu người, nơi mà chúng tôi có thể đào tạo các thành viên của chúng tôi cách sử dụng truyền thông xã hội để truyền bá thông tin. Chúng tôi bắt đầu kể giống như một tạp chí, một tờ báo mà mọi người nên mua vì có nhiều thông tin quan trọng trên đó. Khi chúng tôi công bố ra hoặc khi chúng tôi bắt đầu bán sản phẩm và thể hiện sức mạnh của chúng tôi qua các sản phẩm với 2,5 tỷ người, có rất ít doanh nhân trên thế giới coi trọng chúng tôi và muốn làm việc với chúng tôi. Đây có lẽ là tác động thúc đẩy chúng tôi xây dựng công ty lớn hơn chúng tôi mong muốn. Một điều quan trọng khi chúng tôi bắt đầu công ty là làm cho hệ thống thực sự trở thành di động 100%. Vì nếu là 100% di động, thì hầu hết mọi người đều có thể làm được. Không cần biết bạn từ đâu đến, không cần biết đất nước của bạn ở đâu. Điều duy nhất bạn cần để xây dựng một doanh nghiệp trực tuyến chính là điện thoại di động. Và chúng ta có thể nhìn vào những gì đang diễn ra với COVID-19 hoặc sự lây lan của coronavirus hôm nay. Thế giới sẽ không bao giờ quay trở lại bình thường. Mọi người chưa thể đi du lịch như trước đây. Tôi cũng không thể chờ đợi để thoát ra khỏi các video này và gặp các thành viên tuyệt vời xung quanh thế giới và tham gia các sự kiện bình thường. Nhưng mọi người sẽ làm việc ít hơn và tăng thời gian làm việc tại nhà, phụ thuộc nhiều hơn vào thế giới kỹ thuật số hoặc thế giới di động. Chính xác là nơi chúng ta cung cấp các công cụ con người cần. Với tham vọng trách nhiệm xã hội của chúng tôi sẽ không quan tâm về giữa mọi người giãn cách xã hội, mà về tất cả những điều mà cần thiết cho thế giới trong những năm tiếp theo. Tôi nghĩ là bạn cũng xúc động vì điều đó lắm chứ. Có nghĩa là sự tăng trưởng theo cấp số nhân mà người ta có thể nói về rau quanh cũng ngụ ý rằng bạn biết rằng có một khả năng mở rộng tuyệt vời cho doanh nghiệp, có thể từ 2 triệu đến 6 triệu. Vậy bạn thấy thế nào về sự tăng trưởng theo cấp số nhân sẽ diễn ra trong 2 năm tới? Khi chúng tôi bắt đầu mục tiêu của mình với 5 triệu người trong vòng 3 tới 5 năm, và khi tôi gặp Johan, anh ấy đã nói về việc phần lớn mọi người biết 500 người và tiếp tục 500 người trên phương diện xã hội. Và anh ấy nói về số lượng lớn. Và những gì tôi có thể nhìn thấy bây giờ là chúng tôi thực sự gần hơn với những gì mà chúng tôi tin tưởng. Và tôi thực sự tin tưởng vào nó. Cũng như bây giờ, khi chúng ta nhìn thấy những gì đang xảy ra, tôi tin rằng chúng ta có thể đi đến con số 10, 15, 20 và 25 triệu người sử dụng trong năm 2020. Và trong vòng 2 năm tới, 200 triệu người. Vì chúng tôi có những sản phẩm tốt ở đó, những sản phẩm tốt và những kết quả tốt, và mọi người đang kiếm tiền tại địa phương mà không cần trả tiền hoa hồng cho các công ty ở thung lũng Silicon, nơi mà họ không cần tiền nhưng lại vẽ ra một khu vực mà khiến chúng tôi thực sự cần họ. Có nghĩa là đã đưa ra minh chứng và sức mạnh của khái niệm là sẽ có thêm nhiều người hơn và nhiều người sẽ tạo ra nhiều sản phẩm hơn. Và tôi nghĩ là chúng ta sẽ có một sự tăng trưởng theo cấp số nhân trong một thời gian dài. Điều quan trọng với chúng tôi là có thể thể hiện vị trí của mình bằng cách tiếp nhận các sản phẩm này, bằng cách cung cấp cho mọi người những công cụ đào tạo để phát triển mọi người. Bởi vì đào
Đào tạo là cách bạn phát triển con người từ lúc bắt đầu, và sau đó, thông qua các sản phẩm để giao dịch, chúng tôi sẽ mang đến sự thịnh vượng và tăng trưởng trong khu vực, và chúng tôi sẽ phát triển và trở thành một trong những công ty lớn tiếp theo trong nền kinh tế truyền thông xã hội. Và tôi nghĩ là chúng ta đang sống trong thời khắc không chắc chắn vào lúc này, và cũng đang có rất nhiều sự tập trung vào sự phục hồi của thế giới và sự bền vững của các công ty cho đến ngày nay. Vậy làm thế nào để bạn có được sự cân bằng cần thiết với một quy mô nhanh như vậy, nhưng đồng thời cũng giữ được cốt lõi của một tầm nhìn và cách làm việc bền vững? Có thể chia sẻ một chút cho chúng tôi biết hay không? Điều quan trọng nhất của sản phẩm của chúng tôi là phát triển kỹ thuật số. Chúng tôi hoàn toàn là kỹ thuật số và điện thoại di động. Thông qua điện thoại di động, chúng tôi đã ở đây từ một môi trường được định vị hoàn hảo và đưa điều này vào đúng khu vực mà lẽ ra phải chờ hàng thập kỷ mới có được vị trí đó. Chúng tôi cũng sẽ làm việc chăm chỉ với việc đẩy tiền và doanh thu vào các cấu trúc mà thực sự cần thiết. Vì vậy, chúng tôi có thể đóng góp trách nhiệm xã hội và sự bền vững cho các khu vực cần nó. Chúng tôi cũng sử dụng nhiều lợi nhuận và doanh thu của chúng tôi cho các dự án từ thiện khác nhau liên quan đến các thị trường này, nơi mà chúng tôi hiện diện. Vì vậy, chúng tôi đang cân nhắc từ trên xuống dưới. Rất cần thiết cho chúng tôi để cân nhắc và quan tâm đến những khu vực này để chúng tôi có thể phát triển mạnh hơn nữa. Nếu bạn nhìn vào các công ty trong ngành của chúng tôi trước đây, chúng tôi có số người kiếm được tiền và nhận được điều gì đó trong việc kinh doanh của chúng tôi nhiều hơn gấp 20 lần. Thật là tuyệt vời khi thấy một lý do là chúng tôi là một doanh nghiệp di động, một doanh nghiệp mà mọi người đều có thể làm việc cùng với nhau. Nhưng ngoài ra, nếu chúng tôi mong đợi từ bây giờ, chúng tôi có một danh mục sản phẩm tuyệt vời mà chúng tôi sẽ công bố vào năm 2020. Tôi có thể mỉm cười khi nghĩ về chúng, và trong vài tuần nữa thôi, khi sự kiện thế giới tiếp theo được tổ chức vào ngày 4 tháng 7, chúng tôi sẽ cung cấp những công cụ và sản phẩm trực tuyến đến các thành viên trên toàn thế giới. Và rất nhiều trong số các thành viên là có khả năng lãnh đạo, bởi vì theo một cách nào đó, nền tảng là một sự hình thành từ sự lãnh đạo phi tập trung hoặc là lãnh đạo tự trị. Vậy theo ông, yếu tố quan trọng nào để giúp ông thực sự trau dồi bản thân như một nhà lãnh đạo, đặc biệt là dưới nền tảng của Rowan? Chúng tôi có sự lãnh đạo lớn trong công ty, và tôi nghĩ rằng khi bạn có rất nhiều người mà thực sự có thể làm kinh doanh và hiểu về kinh doanh, tất nhiên, nếu có nhiều người hiểu nó, thì sẽ có nhiều người làm được điều gì đó hơn. Và mọi người cũng sẽ có được sự tự tin. Sự tự tin sẽ tạo ra nhiều lãnh đạo giỏi. Tôi chưa bao giờ thấy sự quản lý nào như chúng tôi có ở các công ty khác, bởi vì chúng tôi có rất nhiều người. Như tôi nói trước đây, khoảng nhiều gấp 20 lần. Làm kinh doanh thực sự rất tốt. Vì vậy, chúng tôi đã có 10.000 nhà lãnh đạo. Và điều này rất có ích, bởi vì sự nhân bản đang diễn ra ngày càng nhanh. Vài ngày trước, tôi đã nghe rằng chúng tôi có trung bình khoảng 25.000 cuộc họp trực tuyến qua web và những cuộc họp tương tác trực tiếp hàng ngày trên toàn thế giới. Chúng tôi đã bắt đầu một phong trào mà tôi nghĩ là rất khó để dừng lại. Thật tuyệt vời khi xem trên YouTube ở khắp mọi nơi. Rất nhiều người nhân bản việc kinh doanh của mình. Bạn có thể thấy nhiều người mới, hàng nghìn người hiểu về việc kinh doanh. Và với những công cụ của chúng tôi, bạn có thể dễ dàng học cách sử dụng để có thể phát triển doanh nghiệp ở mọi nơi. Tôi đã giúp hàng trăm doanh nhân xây dựng công ty, và tôi đã gặp nhiều người đến từ những khu vực chưa thể xây dựng những điều tuyệt vời. Tôi đã thấy sức mạnh của việc giúp mọi người làm giàu, giúp đỡ mọi người, nâng đỡ con người. Tôi cũng thấy việc truyền cảm hứng và năng lượng có thể giúp đỡ con người đến mức nào, và chúng ta sẽ làm được điều đó ở quy mô lớn. Vì vậy, những gì tôi đang tìm kiếm ở họ, những người lãnh đạo hàng đầu,
là quan điểm dài hạn của họ đối với những gì mà chúng tôi đang làm, cam kết của họ với những ý tưởng kinh doanh, tầm nhìn và sứ mệnh mà chúng tôi có để làm những điều thực sự tốt và để giúp đỡ nhân viên cấp dưới của họ, nhấn mạnh vào sự thịnh vượng của tổ chức. Vì vậy, cam kết với những người có nhiệt quyết lâu dài, những người mà quan tâm đến cộng đồng và cấp dưới của họ. Có một không gian chắc chắn cho hàng trăm triệu người trở thành một phần của ngành công nghiệp khổng lồ này, hoặc của một thế giới trực tuyến. Như bạn đã từng nói trước đây, chỉ có một số ít các công ty kiếm được nhiều tiền, nhưng chúng ta giống như hàng chục ngàn mũi kim tạo ra lỗ hổng trong bong bóng khổng lồ này và để nó rơi xuống mọi người trên toàn cầu. Đó là mục tiêu và tầm nhìn mà chúng tôi đang cần phải làm. Điều cần thiết cho chúng tôi là xây dựng danh mục sản phẩm này. Càng nhiều danh mục sản phẩm, chúng tôi càng ít bị chỉ trích. Ở một số khu vực ngày nay, chúng tôi bị chỉ trích vì họ không hiểu chính xác những gì chúng tôi đang làm. Nhưng chúng tôi sẽ trở thành công ty quan trọng nhất ở mọi quốc gia vì cách chúng tôi đang xây dựng là mang các phần mềm đến những nơi mà bình thường họ phải chờ đợi hàng thập kỷ. Cách chúng tôi mang tiền và hoa hồng từ việc kinh doanh mà bình thường sẽ phải đi đến San Francisco. Vì vậy, khi chúng tôi xây dựng danh mục càng lớn, chúng tôi càng đóng vai trò quan trọng. Sự đa dạng càng lớn thì càng có nhiều người tham gia vào và chúng tôi sẽ tăng sự ảnh hưởng đến họ trên thị trường. Lần đầu tiên, chúng tôi có cơ hội xây dựng danh mục dịch vụ khổng lồ. Bởi vì nếu bạn làm điều gì đó mà bạn hiểu và bạn cảm thấy vui khi làm việc với nó, thì bạn sẽ dễ dàng làm điều đó hơn. Vì vậy, vào năm 2020, chúng tôi sẽ tạo ra một cái gì đó cho tất cả mọi người. Tất cả mọi người sẽ tìm thấy những điều họ muốn nhân bản, những điều họ có thể nói về, những điều họ muốn nói, và nếu bạn thích nói về điều gì đó, thì rất dễ để khiến người khác quan tâm. Đó cũng chính là lý do tại sao chúng tôi đang phát triển thực sự nhanh, bởi vì có một vài thứ cho mọi người ở Rowan. Vâng, đó là lan truyền tâm lý. Vậy, một cách ngắn gọn, ông mong chờ nhất điều gì trong viễn cảnh 2 năm tới của Rowan? Điều gì là thú vị nhất đối với ông? Vì có rất nhiều điều tôi muốn làm trong việc thay đổi ngành công nghiệp ngày nay để nó có thể phát triển thực sự lâu dài và trở nên minh bạch. Từ đó, mọi người ở đó sẽ hoàn toàn không có nghi ngờ gì. Từng có một số than phiền đã được bỏ qua ở một số công ty trước khi định vị công ty tại châu Âu để chứng minh với mọi người một cách chân thành về khía cạnh lâu dài của nó. Bước tiếp theo sẽ công bố về công ty. Tôi biết không nói về điều này, nhưng bởi vì chúng tôi cần công bố điều này vì như vậy, chúng tôi sẽ có sự minh bạch cho những lời than phiền. Chúng tôi đang có mặt ở 170 quốc gia hiện nay. Mỗi quốc gia có những quy định riêng của họ. Đó là chưa đề cập đến bao nhiêu ngôn ngữ khác nhau ở các quốc gia. Vì vậy, chúng tôi cần phải công khai điều này để mọi người có thể nói chính xác những gì đang có. Đây là sự minh bạch mà họ có thể thấy. Chúng tôi sẽ trình bày chi tiết về cách chúng tôi đẩy doanh thu vào các khu vực đang cần tiền và giúp đỡ mọi người. Tôi mong muốn Rowan giống như một chiếc ví mà bạn đặt vào thời gian mà bạn lên mạng, và muốn có cơ hội để thấy hàng trăm triệu người bắt đầu công việc trực tuyến của riêng họ. Hầu hết các doanh nhân lớn trên thế giới đang nói về việc trong tương lai, mọi người sẽ cần một cách kinh doanh thứ hai, đó là kinh doanh trực tuyến. Và chúng ta thấy trên thế giới ngày nay, mọi thứ đều có thể xảy ra. Công việc bình thường của bạn có thể sẽ biến mất. Vì vậy, mang đến cho hàng trăm triệu người có cơ hội nhận được sự bảo mật hơn thường lệ. Nhận được việc kinh doanh ngoài giờ là những điều tôi thích làm, và chúng tôi sẽ làm điều đó. Thật sự là một tầm nhìn rất to lớn. Cảm ơn các ông rất nhiều vì đã chia sẻ chúng với chúng tôi. Cảm ơn. Hãy bắt đầu. Đã đến lúc chúng tôi bắt đầu với danh mục đầu tiên, là nơi chúng ta sẽ vinh danh những nhà quản lý. Và bây giờ, chúng tôi sẽ tiết lộ danh sách 50 nhà sản xuất hàng đầu trong danh mục những nhà quản lý. Và chúng tôi đã mời 2 nhân vật nổi tiếng giúp chúng tôi công bố. Và xin chào đón nồng nhiệt sự xuất hiện của Hardy và Kevin. Xin chào, cô trông đẹp thật đó. Cảm ơn Kevin. Anh trông thật Tôi bảnh sao? bao. Cảm ơn. Vâng, Cảm ơn. cảm ơn. Anh có hào hứng khi ở đây Có không? chứ, rất hào hứng. Cô Tôi có rất hào hứng không? khi ở đây đấy. Tôi hy vọng mọi người ở đây đều khỏe. Và... Vâng, đây là một thời điểm đặc biệt, nhưng chương trình cần phải tiếp tục. Và bạn đã Vâng, sẵn sàng tôi đã chưa? sẵn sàng. Chúng tôi ở đây hôm nay để giới thiệu với các bạn top 50 nhà quản lý hàng đầu mỗi tuần.
Và Bắt chúng đầu ta nào. sẽ bắt đầu chứ? Vâng. Dừng. Chúng ta khó hội hợp, nhưng mà trong một cách tốt nhất. Trong tuần 17, người đầu tiên là Firstone Quan, Jack Six, Billionary, GG 1319, Gypsy, Love, Amitauti Hai 007, Thai, Rich 66, New Star 2020, 42 Quốc, Lee Dang Nguyên, Thủy Nguyên, Lốc Phát, xin lỗi, Lốc Phát 86, Jean Marie 10, Love 999, Im 1314, Zephram, 09 Carpe Watford, Diem Down, Scan KVDM, Whittier, Pastay 2, Mighty Mai 2020, Dân. Tuần thứ 17, AA 131409, Dr. Happy, Hương Lộc Phát, Hương 668, Luy Ao, Crown Sun, WP 520, LGB, Wanster TC, First 02, G 666, Rich Dot, Javlo Red 560, Dream Income, Emily Rauki Dapowan, 521, WFC Evisa 2020, 777, Mermoz 24, rất tốt, East Stevendale, Tondi MC, Big Papi, Idol One, Kian 66, Top Turbo, và bây giờ đến tuần 18, First 02, Jershell, AA 131405, Zephram, Pro, Arm 1314, Scenery 2, Watertrade, Godfrey Sam 9, Onai Warfrost, Thùy Nguyên XN, Genesis, 42 Quốc, Dan Kizzy 2020, Caruso 3, Benny 666, Tix, Bonafort, Scar KVDM, Momo 24, Chantelis 19, Niracar, TL 72, LGB, Dream Income, xin chúc mừng. Grauson, Whittier, Roro 11, Luyao, Gomas, Enjoy 2, Y 102, Summit 8, Mika 971, Emily 521, Risa Garcia, Workstar 1031, Romeo Drish 1, BMAX 002, KVN 1002, Ash Flex. Don Hughes, Được rồi, Julie Aclair, Juliet K, Z666, WP 520, Andrew Hagen, Horace Selassie, Y6797, Dress 0384, Sun 11 SG, Dân. Và tuần 19, tiếp tục nào. Risa Garcia, Woodcat, AA 131405, Lostroy 6, China AAA, Luca 49, Nathan Lamons, Weltify 02, Yana Riz, Rolovi 8888, Dankazi 2020, Rao 14, Carlson, Anotis 2020, Clement Phone, 444, Roro 11, Ray Mercy Light, Anola 33 Triple O, Andrew Ruger, HWL003, Freedown 89, JD Coonan, Rose, Velvet Sky. Tên ai tiếp thế? tục tuần 19, NGZ, MGB Moha 1314, 49, Blessed Dan, Marvin, Randy V DM, Mushasis, Puppy Rich 69, Zero 888, LQ 14 13 19,
AlphaGo 01, Test Faster, Judy 83, Y 102, Elidio, Her Excellency, Godfrey Xem 9, Dolores 2019, Pimax 002, Alexandria 40, Jay Stephen, My Material 2, Gurley My Rowan 088, Star. tuần 20, Vâng. Japan, Zero 888, My Material 2, Blessed Day, Race Lu, China 888, Chilean Kozazu, 444, Yandarit, Dankizin 2020, Ray Mercilai, The Home 002, Woodcast, Genesis, Best Android Beat, 3, Android Test One 2020, Beacon, Puppy 69, Double A 131405, Pilot 19, AB 07, AlphaGo 01. Angela Gwyn, Tuần 20 tiếp theo, YF 6797 ABC 1011, Nirakar, Gaty 44, Massimo 1, Hertz Celesi, Jeffram, Patricky VR, 1 1316, Divinitam, AA 131459, GDC Conam, TS 444, Musashi, Y 102, Elidio, Sullivan SG, Danilo 0777, Karin 2020, The King, Lesibam, Lucky David 99, Tidal Wave, Godfrey Sam 9, Johan. Tuần 21, Japan, G 666, Masamowan, Bless Serdichan, WYF 67974, đúng rồi, Dankiji 2020, AA 131405, Ed Nasbos, ITO No One, Y6797, Emily 521, Mametes 2, Richoso 25, Dray 8 Mercelin, Sydney 999, Perry 292, Juan Pencon, Tebes, Karin 2020, Global Graphics, Waihan Narit, Poppy 69, Rainy V, VDM, Mushashis, ZTS 1301, xin chúc mừng. Tiếp tục tuần 21, AlphaGo 01, Faina 24, 298 Dân Hay, 18, V Domingo 777, Lilinet, AA 131409, Peter Quan, Money 24 Team, Her Excellency, Loris 787, Lycas Ushek 8, BMAC 002, Android Test 2020, Tier 444, First, Rado, Romeo Rich One, Elidio, Cương Good SD, Giao Likin, Huo 666, hay quá, T42 Dance, Appy 07. Manono. Chúng ta làm thật tốt. Vâng, chúng ta tiếp tục với tuần 22. Y 102, Lisa Zhu, Romeo Rich One, Betty 292, Hui 0101, Wang Bencon, AA 131409, MK301, Marcus Tresqua, Jenny 999, Faina 24, V Domingo 777, Lycas Sushi 8, Uwa Hobet, Appy 07, Eddie 1933, Danilo 0777, Tony Ashon, Karin 2020, Zero 888, Jolly Queen, Using, Fortai 123. Reniver DM, Xin chúc mừng.
tiếp tục là tuần 22. Great Age Rise, Junhei, Money 24 Team, P-Temp1, GTS 1301, Dre Destiny, JSR Copily 18, Woolcast, Yanarish, Tammy Bates, Edna Sport, Uphay1, Jay Stephen, Double Y, F67974, Sun 11 SG, Benzu, AA 131405, Zendesit, Liana, Cherish 88, Anointed 2020, Puppy 69, China Triple A Dolores 2019. và Crowd. Và bây giờ, chúng tôi xin được giới thiệu đến các bạn top 50 nhà quản lý trong tháng 5. Khi video AA 131405, 0888, Y102, Y100, Wool Cash, One Pencon, Hedda, Corin 2020, Y67974, Puppy 69, Anointed 2020, AA 131409, Romeo Rich One, Redeemer VDM, China Triple A, Appy 07, Betty Liket Sassy 292, 8, Danilo Marcus O777, Lee 444, Shazu, Zenhi, Tammy Mess, Zenhi, Juhei. Zenhi. Và tiếp tục nào. Tiếp tục thôi. One 001, Elidio, Genesis, Beaton One, After, Emily 521, ZTX 1301, AlphaGo Test 01, 444, Niraka, Uqua Hopi, Dolores 2019, Edna Sport, V Domingo 777, JS Rap Billy 18, Fina 24, Divine Time, Zhao Likin, Z Stephen, Sullivan SG, Huo 666, T42 Dance, MCP 1314, Tidal Way, Ray Flies, Ray Ace Fries. Ray Flies. Tên đẹp đó. Đó Dân, đó là là tất tất cả. cả. Xin chúc Còn mừng điều tất gì cả khác các nữa bạn không? nha. Chúc mừng. Cảm ơn Hedy và Kevin giới thiệu về danh sách đứng đầu này. Xin cảm ơn rất nhiều. Wow, thật là một danh sách tuyệt vời. Xin chúc mừng tất cả các bạn được vinh danh trong danh sách này nhé. Đến với chúng tôi ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu một nhân vật. Và nhân vật này không chỉ là một người lãnh đạo đứng đầu của Round One. Anh ta còn là một kỹ sư về hạt nhân đến từ Đại học MIT, một tuyển thủ poker chuyên nghiệp và cũng là một doanh nhân thực thụ đấy. Vâng, xin đồng nhiệt chào đón lên sân khấu người lãnh đạo đứng đầu của Round One, Anthony Shatila. Wow. Wow. Các nhà quản lý, các nhà quản lý, các nhà quản lý, các nhà quản lý. Những gì mà những nhân vật này làm thực sự rất tuyệt vời. Các nhà quản lý thực sự là xương sống của toàn bộ doanh nghiệp này. Tôi có thể nói với các bạn rằng đó là một vị trí quan trọng nhất và tôi yêu những nhà quản lý. Tôi nhìn thấy các bạn. Tôi thấy những gì các bạn làm. Các bạn rất phi thường. Tôi sẽ nói cho các bạn biết tại sao. Đầu tiên, khi bạn trở thành một nhà quản lý, bạn phải xây dựng một đội ngũ. Bạn sẽ không thể trở thành một nhà quản lý nếu bạn không tạo dựng đội ngũ. Khi bạn có một nhóm, bạn cần phải là một lãnh đạo đội ngũ đó. Bạn bắt đầu kiếm thật nhiều tiền. Điều này rất quan trọng. Nếu như mọi người đã hiểu cách để trở thành những nhà quản lý và cách để nhân bản điều đó, họ sẽ rất thành công, bởi vì sẽ không có gì khó hơn điều đó. Bạn tạo nên nhà quản lý, bạn giúp đỡ người khác làm những điều tương tự. Bạn chỉ vừa mới làm điều đó. Nếu bạn hiểu nguyên tắc, bạn có thể đi tới đỉnh cao nhất bằng tất cả mọi con đường. Bạn chia nhỏ các mục tiêu lớn thành những bước nhỏ lẻ. Điều đó thực sự rất tuyệt vời. Tôi có thể kể với các bạn rằng, trong nhiều doanh nghiệp khác, bạn cần phải tự mình bước tới đỉnh, thậm chí phải giẫm đạp lên một vài người. Nhưng bạn không thể đạt tới vị trí cao nhất trong công ty này nếu như bạn không giúp đỡ hàng ngàn người thành công. Đó chính là thứ mà tôi thích ở việc kinh doanh này. Mọi người nói với tôi rằng, Anthony, ông là một kỹ sư hạt nhân của MIT. Ông đã mất 10 năm của cuộc đời để học. Bạn là người thành công đặc biệt. Họ không có manh mối nào. Tôi nhìn thấy toán học. Đây là một trò chơi số lượng. Bạn có thể thành công bằng cách giúp đỡ cho người khác thành công.
Đây là điều mà tôi thích. Hãy đoán xem. Rất là đơn giản. Tôi đang nhìn vào nó và wow, điều này thật đơn giản. Đây là hành động thiên tài. Tôi nghĩ Jonas, người sáng lập, anh ấy là một sinh viên MIT. Thật đơn giản để làm kinh doanh. Nhưng hãy đoán xem điều gì? Nó không hề dễ dàng. Nó không hề dễ dàng. Bạn cần làm việc chăm chỉ, thực sự chăm chỉ. Những nhà quản lý được vinh danh ở đây làm việc rất chăm chỉ. Tôi có thể nói vậy. Vì vậy, hầu hết trong số những người này, họ làm việc bán thời gian. Bán thời gian là kế hoạch B. Tôi biết là Johan và Jonas, họ nói nhiều về thời gian này, về thế giới mà chúng ta đang sống ngày nay. Rất nhiều người đang thực sự cần một việc kinh doanh bán thời gian để kiếm thêm tiền. Đây là một cơ hội, tôi tin là vậy. Tôi không thấy việc kinh doanh nào tốt hơn. Khi tôi nói về công việc bán thời gian, tôi đang nói về việc đầu tư 10 tới 12 tiếng mỗi tuần, tập trung vào công việc, không phải lau dọn và làm việc. Ý tôi là gọi cho mọi người, trình bày các cơ hội, tham gia buổi họp Zoom, làm việc chăm chỉ và bạn có thể trở thành những người này. Vì vậy, bạn có thể làm điều này và giúp những người khác làm điều tương tự. Bạn có thể trở thành chủ tịch. Bởi vì, hãy suy nghĩ về điều này. Đây là việc kinh doanh bán thời gian. Bạn làm việc toàn thời gian cho công việc hàng ngày của bạn. Và đây là kế hoạch B. Tuy nhiên, rất nhiều người quản lý ngày nay, họ kiếm được nhiều tiền ở kế hoạch B hơn là kế hoạch A. Đó là điều kỳ diệu của công việc bán thời gian. Đó là câu chuyện để kể cho người khác nghe. Tôi muốn kết thúc bài nói chuyện của tôi bằng một số lời khuyên cho các nhà quản lý và có lẽ là một vài người khác trong công ty. Lời khuyên đầu tiên là để tiến đến cấp độ tiếp theo. Bạn cần phải tìm một người yểm trợ. Bạn tìm một ai đó thực sự đối khác, mà muốn điều này như bạn. Một người sẵn sàng làm việc, sẵn sàng đánh mất ở đây, và sau đó cùng nhau làm việc. Đó có thể là anh trai, chị gái, người cộng sự, cấp trên, cấp dưới. Bạn hãy tìm một ai đó mà bạn muốn làm việc cùng. Các bạn có thể thúc đẩy lẫn nhau, động viên lẫn nhau, giúp đỡ lẫn nhau. Tôi có một người yểm trợ. Anh ấy tên là Manus. Anh ấy là chủ tịch cao cấp 2 sao. Tôi có thể nói với bạn, anh ấy có những mục tiêu rất điên rồ giống tôi. Và chúng tôi thúc đẩy lẫn nhau. Và chúng tôi cam kết từng ngày. Chúng tôi lập ra những mục tiêu và ngày tháng, sau đó thực hiện. Đó là điều mà các bạn cần phải làm tốt. Thứ hai, tôi muốn bạn bắt đầu suy nghĩ về vị trí bạn sẽ đứng trong 1 năm kể từ bây giờ, 6 tháng từ bây giờ, và 2 năm kể từ bây giờ, 5 năm kể từ bây giờ. Bạn đã nghe nhà sáng lập và CEO của chúng tôi nói về việc chúng tôi đang có mặt tại 125 quốc gia. Thực sự rất khổng lồ. Chúng tôi đang phát triển. Nó giống như là một vùng đất đang phát triển, bởi vì nó rất đơn giản. Mọi người đều có thể làm được. Nếu bạn có thể tưởng tượng chính bản thân mình thành công, thì đây là bước đầu tiên. Bởi vì thành công, trước tiên là một quyết định bên trong, trước khi nó được biểu hiện ra bên ngoài của bạn. Điều đó có nghĩa là bạn cần tin vào mình trước tiên. Tất cả đều bắt đầu từ trong đầu bạn. Với những nhà quản lý, các bạn làm điều mà họ từng làm, và sau đó giúp đỡ người khác với cách tương tự. Và tiếp đó bạn nhân bản lên. Chúng tôi làm việc với những đòn bẩy trong kinh doanh, và chúng tôi làm việc cùng nhau. Luôn luôn có một ai đó muốn giúp bạn thành công. Vì vậy, xin vui lòng làm những gì họ làm, và sau đó tôi có thể nói với bạn bước tiếp theo là vị trí chủ tịch. Tôi yêu các bạn. Cảm ơn ông rất nhiều vì đã chia sẻ những từ ngữ uyên bác và những lời khuyên cho chúng tôi. Và như Anthony đã nói, tạo ra thành công để làm cho người khác thành công thật đúng là một tầm nhìn và hướng đi rất cao quý. Diễn giả tiếp theo của chúng tôi là người có nhiều năm kinh nghiệm trong việc tạo lập mạng lưới, và anh ấy cũng đi du lịch khắp thế giới để đào tạo mọi người về việc hình thành mạng lưới và tiếp thị liên kết. Và chúng tôi thực sự rất hạnh phúc khi anh ấy có thể ở đây với chúng ta ngày hôm nay, bởi vì anh ấy là một trong số những người chịu ảnh hưởng của đại dịch COVID-19. Nhưng thật may mắn, sau nhiều tuần vật lộn, anh ấy đã đến đây, đã trở lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Và bây giờ, xin đồng nhiệt chào mừng lên sân khấu chủ tịch của mạng lưới Rowan, Candy Nolan. Xin cảm ơn rất nhiều. Vâng, xin chào tất cả mọi người trong cộng đồng Rowan trên thế giới. Vâng, hôm nay là một ngày đặc biệt với tôi, một ngày rất hào hứng, sự kiện vinh danh trực tiếp đầu tiên của Rowan. Bây giờ, như các bạn đã được nghe, tôi đã hoạt động trong ngành công nghiệp này trong một thời gian dài. Thật ra tôi đã tham gia khoảng hơn 25 năm. Và năm nay là một năm thách thức nhất đối với tôi, và là một cuộc chiến khó khăn nhất trong cuộc đời của tôi. Giống như nhiều bạn ở đây, tôi đã nghĩ về coronavirus, bạn biết đấy, đã xảy ra với tôi.
Thật ra, tôi đã đặt các chuyến đi vòng quanh thế giới. Và trong tháng 3, tôi thực sự đã bệnh rất nặng. Tôi bệnh nặng đến nỗi tôi thực sự phải sử dụng máy trợ thở trong 17 ngày. Đó là 57 ngày trước đây. Tôi đã tỉnh dậy, và tại thời điểm đó, có hai vấn đề khiến tôi không chịu được, và tôi không thể nói chuyện. Đó thực sự là một trong những thời điểm điên rồ nhất trong cuộc đời của tôi. Vào thời khắc đó, trong đầu tôi không có suy nghĩ nào về các chuyến du lịch, tiền bạc, xe hơi, nhà cửa hoặc bất cứ thứ gì. Trong đầu tôi chỉ có hai suy nghĩ. Một là tôi muốn rời khỏi giường và về nhà. Hai là tôi muốn được nói trở lại. Vì vậy, tôi rất hào hứng khi đứng ở đây vào ngày hôm nay. 57 ngày đã qua và rõ ràng, tôi đang ngày càng khỏe mạnh hơn mỗi ngày. Tại sao tôi đã chăm luyện tập để làm việc trở lại? Một bác sĩ đã nói với tôi rằng tôi sẽ phải ở trong bệnh viện khoảng 5-6 tuần, và tôi đã nói với họ điều đó không thể xảy ra được. Tôi muốn rời khỏi bệnh viện vào ngày mai, và tất nhiên tôi muốn về nhà ngay lập tức. Tất nhiên, tôi đã nhìn thấy và tôi rất ngạc nhiên về tất cả các bác sĩ và y tá trên khắp thế giới đã giúp đỡ những người mắc virus này như thế nào, và ngay cả khi điều này có thể là nguy cơ cho chính họ và thậm chí cho gia đình họ. Và tôi cũng muốn cảm ơn tất cả mọi người đã gửi đến tôi những tin nhắn đáng ngạc nhiên. Rất nhiều trong số các thông điệp trên toàn thế giới nói rằng không gì là không thể, hãy khỏe mạnh hơn. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì điều đó. Bây giờ, điều mà tôi nói ở đây với các bạn là tôi đã bắt đầu làm việc trong ngành công nghiệp này cách đây 25 năm về trước, và có một chút khác biệt ở thời điểm đó. Thứ nhất, lúc đó tất nhiên tôi mới 18 tuổi. Một chút khác biệt vì tôi không có một cái nhìn về cuộc sống như tôi đã nói, và việc kinh doanh ở thời điểm đó cũng khác một chút. Bạn biết không, chúng tôi đã gửi các khách hàng bằng fax, và thực sự mất khoảng 3 tháng nếu bạn làm việc tốt để có thể kiếm được khoản tiền thưởng đầu tiên. Nếu bạn nhìn vào Crown ngày hôm nay, bạn thực sự được trả tiền ngay lập tức. Có người bắt đầu làm việc từ lúc 10 giờ sáng và kiếm được số tiền đầu tiên sau vài giờ ở công ty này. Bây giờ, tại sao tôi lại tham gia vào Crown? Trước tiên là tôi đã bắt đầu thấy Crown vào năm ngoái. Rõ ràng, tôi quen với nhà sáng lập Jonas trong 20 năm. Tôi biết nhiều nhà lãnh đạo hàng đầu đang làm việc trong công ty, và tôi đã đang nhìn thấy những con số này. Mỗi tháng, những kỷ lục trong ngành công nghiệp này đã bị phá vỡ. Thành thật mà nói, tôi không thể tin được vào mắt mình vì con số rất đáng kinh ngạc. Trước đây tôi chưa từng thấy điều này. Vào tháng 1, nhà sáng lập Jonas đã gọi cho tôi, và chúng tôi đã nói chuyện hàng giờ trên điện thoại. Sau đó, khi chúng tôi gặp nhau ở Stockholm, trong nhiều giờ, bạn biết không, tôi đã thấy được sự đam mê của anh ấy. Anh ấy đã cho tôi thấy được những gì Crown đang làm, và tôi đã rất hào hứng để trở thành một thành phần của Crown và để nhìn thấy những gì mà công ty này đang làm. Trước tiên, tôi tin rằng đó là sự kết hợp giữa tiếp thị trực tiếp và tiếp thị trực tuyến. Đây sẽ là điều làm thay đổi cuộc chơi lớn cho giai đoạn tiếp theo của tiếp thị trực tuyến. Kể từ khi tôi nhìn thấy công ty này lần đầu tiên, khi tôi gặp Jonas vào giữa tháng 1, công ty đã phát triển với hơn 4,5 triệu thành viên. Bây giờ, phần lớn các công ty trong ngành công nghiệp mạng lưới ngày không đạt được con số này trong 10 năm, 20 năm, 30 năm tới hoặc sau đó. Thật đáng kinh ngạc, đây là một điều độc đáo mà bạn đang tham gia. Như bạn đã nghe Jonas nói về những con số mà công ty đang định hướng đến cuối năm nay. Trong 2 năm và 3 năm tới, điều này mang đến cho các bạn cơ hội đúng lúc để kiếm thêm thu nhập. Nguồn thu nhập lớn có thể thay đổi cuộc sống gia đình bạn, bởi vì nó không giới hạn, nó tùy thuộc vào bạn. Với điều này, bạn cũng giống như tôi đã nói, khi bạn bắt đầu với Crown, bạn là CEO của doanh nghiệp của bạn. Điều này có nghĩa là bất cứ điều gì bạn làm sẽ tạo nên tốc độ cho doanh nghiệp của bạn. Và điều đó cũng có nghĩa là nếu bạn có một tuần tồi tệ, về cơ bản, bạn có thể đốt cháy chính bạn, và sau đó tự thuê lại chính mình và làm việc nhiều hơn, chăm chỉ hơn. Bạn sẽ tự quyết định mình muốn làm việc bao nhiêu, đó là tùy bạn. Một vài từ tôi thực sự đã được học cách đây 20 năm, mà luôn luôn thường trực trong tâm trí tôi khi tôi đang tranh đấu cho một điều gì đó. Đó là nếu sự vĩ đại là một sự lựa chọn, thì tại sao bạn lại quyết định ở mức độ trung bình, và sự vĩ đại có thể là bất cứ điều gì dành cho bạn. Nó có thể cho bạn nhiều thời gian hơn với gia đình, nó có thể là một ngôi nhà lớn, nó có thể hỗ trợ cho gia đình bạn nhiều chuyến đi du lịch hơn, một xe ô tô lớn hơn, nó có thể là bất cứ điều gì mà bạn muốn. Tất cả điều đó tùy thuộc vào bạn. Bây giờ, một phần khác mà tôi yêu thích về công ty này rõ ràng là người lãnh đạo trong công ty. Thật sự là những người rất tuyệt vời và có rất nhiều đam mê dành cho Crown. Mọi người mà từng người là một phần tạo nên những nhà quản lý này, như Anthony đã nói về những con số trong công ty,
Ý tôi là bắt đầu với Sodat và Johan và nhiều người khác đang làm việc trong công ty có rất nhiều đam mê cho những gì bạn làm. Khi tôi thức dậy, một trong những câu hỏi đầu tiên mà tôi nhận được là bạn sẽ làm gì bây giờ? Nghỉ hưu và tận hưởng cuộc sống. Thật ra, đó không phải là suy nghĩ của tôi. Tôi muốn quay trở lại làm việc. Vì sao? Bởi vì tôi có một sự đam mê cho ngành công nghiệp này. Tôi luôn luôn có niềm đam mê đó. Bạn biết về nghề nghiệp của tôi. Tôi không có một bằng cấp của trường MIT giống như Anthony. Nhưng bạn biết là chuyên môn của tôi là tiếp thị mạng lưới. Tôi đã đầu tư vào ngành công nghiệp này kể từ khi tôi 18 tuổi. Tôi đã ở nhiều khu vực. Tôi đã ở trong lĩnh vực xây dựng tổ chức mà tôi đã hợp tác. Tôi đã tìm được công ty. Vì vậy, tôi tham gia nhiều lĩnh vực khác nhau, nhưng điều tôi thật sự đam mê là về những gì mà chúng tôi đang làm bây giờ. Chúng tôi đang nhận ra những người ở những cấp độ khác nhau đang làm một công việc tuyệt vời. Và một vấn đề lớn mà tôi muốn nói là bạn có biết khả năng giúp đỡ mọi người thay đổi tình hình của họ trên thế giới phụ thuộc vào tình hình ở các khu vực khác nhau trên thế giới. Và bạn có quyền cho mọi người thấy cơ hội này khi bạn giúp họ. Vâng, như Anthony đã nói, các nhà quản lý, nếu bạn muốn trở thành nhà quản lý hoặc cao hơn nữa trong việc kinh doanh này, điều duy nhất là tìm một người nào đó và giúp họ có được thứ họ muốn. Khi họ có được thứ họ muốn, bạn sẽ tự động đến được vị trí đó. Không có cảm giác nào tốt hơn khi bạn thấy mọi người tham gia vào việc kinh doanh này. Mua một chiếc xe mơ ước, đi một kỳ nghỉ mà họ luôn mơ ước, hoặc mua một ngôi nhà lớn hơn. Như bạn thấy hôm nay, rất nhiều minh chứng cho sự thành công. Và đây là một công ty mới hơn 1 tuổi. Thật vĩ đại. Tôi muốn chúc mừng đến tất cả các bạn đang ở đúng thời điểm, đúng vị trí với Trao Quan. Điều này sẽ định hướng tương lai của các bạn với tất cả các sản phẩm và dịch vụ mà chúng tôi sẽ tung ra trong mạng lưới của Trao Quan. Chúng tôi sẽ là người đầu tiên của ngành công nghiệp mạng lưới. Vì vậy, bất kể mọi người sử dụng hình thức trực tuyến nào, mọi người đều sẽ có thể làm trong nhiều năm từ bây giờ ở Trao Quan. Và nếu bạn xây dựng doanh nghiệp, bất kỳ điều gì bạn đóng góp cho doanh nghiệp, bạn sẽ là một phần của nó tùy thuộc vào cấp độ của bạn, mức độ của doanh nghiệp mà bạn muốn xây dựng. Tôi mong chờ điều đó. Tôi đã đi rất nhiều nơi vòng quanh thế giới, và trong ngành công nghiệp này, tôi đã ở trên 50 quốc gia nhờ vào mạng lưới này, xây dựng nhiều mối quan hệ bạn bè ở nhiều quốc gia khác nhau. Tôi mong đợi sẽ đi di chuyển khắp mọi nơi, gặp các bạn ở các buổi họp trực tiếp mà chúng tôi tổ chức trong tương lai khi thế giới trở lại trật tự bình thường của nó. Và cũng mong những buổi đào tạo cho các nhà lãnh đạo. Rất nhiều niềm vui trong những năm sắp tới sẽ đến với bạn ở Trao Quan. Xin cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn Kenny rất nhiều, và chúng tôi rất hạnh phúc khi anh quay trở lại và sức khỏe của anh đang trên đà tốt hơn. Cảm ơn anh đã chia sẻ sự hiểu biết của anh. Và như Kenny đã nói, sức khỏe là của cải. Vì vậy, thậm chí dù bạn muốn làm việc, có sự đam mê, cống hiến và xây dựng doanh nghiệp, bạn cũng cần chăm sóc sức khỏe của chính bạn và của những người xung quanh bạn nữa. Vì vậy, một thời gian trước, Rao Quan đã thực hiện một cuộc khảo sát trong số các nhà quản lý hàng đầu, yêu cầu các bạn đề cử một ai đó trong nhóm của bạn, hoặc thành viên mà các bạn cảm thấy thực sự làm điều gì đó cho cộng đồng của họ. Những người thực sự đóng góp như một người gây ảnh hưởng trong cộng đồng. Và bây giờ đã đến lúc công bố danh mục những người gây ảnh hưởng đám đông. Và Rao Quan đã nhận được rất nhiều đề cử tuyệt vời về những người đang làm nhiều việc tốt. Vì vậy, rất khó để chúng tôi sàng lọc để chỉ tìm một cặp đôi. Nhưng mà chúng tôi có 4 người được đề cử mà chúng tôi muốn giới thiệu trong buổi ngày hôm nay đây. Vì vậy, hãy để tôi công bố những người được đề cử nhé. Một người đóng góp. Một người truyền cảm hứng. Một người hỗ trợ. Wow Impactor. Vâng,
3 ứng cử viên truyền cảm hứng, những người ủng hộ mà thực sự đã làm công việc xuất sắc, góp phần như một người gây ảnh hưởng trong cộng đồng của họ. Là ai đây? Người đầu tiên là Momi, là một thành viên trong nhóm và trong suốt thời gian phong tỏa đã bắt đầu phân phối các gói thức ăn cho những người thật sự cần thiết. Trong suốt thời gian này, cô đã gặp một người phụ nữ già mà nhà của bà đã bị cháy và bà đã mất tất cả tài sản và đã ở trong một cái làng nhỏ với một số trẻ em mà bà ấy chăm sóc. Momi và nhóm của cô ấy đã xoay sở để gửi cho bà ấy một ngôi nhà hoàn toàn mới. Đây thực là một thành tựu, phải không? Tiếp theo, chúng tôi có 2 người phụ nữ tuyệt vời nổi tiếng, Lady và Lorenza. 2 người phụ nữ tuyệt vời đang làm việc trong khu rừng ở Colombia. Họ có động lực cao để lan truyền các thông điệp của Rao One thông qua các bài thuyết trình, di chuyển bằng xe ô tô và thậm chí thỉnh thoảng còn ngủ ở trong xe nữa, để mọi thứ gần gũi với những người mà họ có thể giáo dục về nền tảng và về việc kinh doanh. Một trong số những điều tuyệt vời mà 2 người này đang làm là cả hai đều đang đóng góp một phần thu nhập của họ cho cộng đồng, một quá trình tái tạo, hoặc lấy từ nguồn thu nhập của họ gửi lại cho cộng đồng và thậm chí cung cấp cho mọi người thức ăn và cả chỗ trú ẩn nữa. Đề cử cuối cùng của chúng tôi là Vinod Kumar, người mà cũng là một hình mẫu về làm việc không biết mệt mỏi với việc đào tạo và tuyển dụng con người. Anh rời khỏi nhà vào mỗi buổi sáng thứ Hai và trở về nhà vào mỗi buổi chiều thứ Sáu, đi qua khắp các vùng nông thôn của Ấn Độ. Và trong khi anh đi trên đường, thì những gì anh ta làm là sẽ thuê một khách sạn và anh đưa tất cả mọi người muốn được đào tạo và muốn tìm hiểu thêm về cách xây dựng một doanh nghiệp. Và đây là tất cả những thành tựu lớn từ 4 cá nhân này. Bây giờ, người thắng cuộc sẽ nhận được một khoản đóng góp cho một tổ chức từ thiện được chọn sẵn là 10.000 euro. Và mỗi người về nhì sẽ nhận được một khoản đóng góp là 2.500 euro. Vì vậy, tôi đang mặc một chiếc đầm lấp lánh và còn gì tuyệt hơn nữa là nhận một phong bì màu vàng từ một người phụ nữ xinh đẹp trong chiếc áo màu vàng. Cảm ơn bạn rất nhiều. Hãy cùng xem ai là người chiến thắng nha. Theo nghĩa này hay nghĩa khác, thì họ đều xứng đáng là người chiến thắng. Tưng tưng tưng. Nhưng người chiến thắng là Lady và Lorenza, 2 người phụ nữ đến từ Colombia. Một lần nữa, xin chúc mừng tất cả các bạn, những người thật sự có tầm ảnh hưởng đến thế giới và trong cộng đồng của các bạn. Và trong những thời điểm như thế này, bạn cần thiết như một người có tầm ảnh hưởng hơn bao giờ hết. Và bây giờ, quay trở lại việc kinh doanh của chúng ta, thúc đẩy việc kinh doanh của bạn, xây dựng công ty, tìm kiếm các công cụ để tối đa hóa tiềm năng của bạn và điều hướng con đường lãnh đạo thật sự chính là chìa khóa để xây dựng một doanh nghiệp bền vững và một doanh nghiệp thịnh vượng. Một người của đội ngũ Rao One là một chuyên gia thực sự khi kết nối mọi người với nhau. Trong ngành công nghiệp này, ông ấy có khối lượng kiến thức sâu sắc và kinh nghiệm chu du khắp thế giới để nói về việc kinh doanh, khả năng lãnh đạo, chiến lược kinh doanh và đã đào tạo được 400 đến 500 công ty. Và có lẽ một số bạn ở đây đã biết, ông ấy cũng có các buổi học vào Chủ nhật hàng tuần, nơi mà ông ấy cũng đưa ra một vài lời khuyên tốt nhất khi nói đến chiến lược kinh doanh và khả năng lãnh đạo chẳng hạn, vân vân. Tôi nghĩ rằng tôi sẽ nắm được cơ hội để ngồi nói chuyện với ông ấy và khai thác kiến thức của ông ấy, đặc biệt là về những đặc điểm và các thử thách của nhà lãnh đạo. Xin chào mừng vị khách của tôi, ông Peter Jacobson. Thực hiện được giấc mơ khi tôi còn sống. Quá chân thật rồi. Xin chào Peter. Cảm ơn. Ông cũng là một người tham dự tại sự kiện trực tuyến đầu tiên của Rao One một vài tháng trước. Vậy ông mong chờ điều gì từ sự kiện này? Vâng, đây là một buổi vinh danh. Cô biết đó, chúng tôi sẽ vinh danh những người mà cô biết là đang làm những công việc rất vĩ đại bên ngoài và thúc đẩy xây dựng, giúp đỡ cho mọi người. Vì vậy, sự công nhận là điều lớn nhất, hoặc là tất cả mọi thứ. Tôi nghĩ như vậy.
Vâng, giờ đây ông đã có một lượng kiến thức khổng lồ khi nói đến khả năng lãnh đạo và cũng là chiến lược kinh doanh của mình. Vậy nếu chúng tôi bắt đầu với vai trò lãnh đạo, cái gì là thành phần chủ chốt đối với vai trò của một nhà lãnh đạo ngày nay? Vâng, khả năng lãnh đạo bao gồm nhiều thứ. Nhưng mà tôi nghĩ nó bắt đầu với việc xây dựng một tính cách. Tôi có một người cố vấn. Anh ấy đã dạy tôi tính cách là gì. Tính cách là khi bạn là cùng một người. Khi một ai đó thấy bạn hay không thấy bạn, thì bạn luôn luôn là cùng một người. Và làm thế nào để xây dựng một tính cách? Bạn làm điều đó bằng sự kỷ luật. Và kỷ luật là gì? Đó là khi bạn không thích điều gì, hoặc bạn không muốn làm gì, nhưng dù sao thì bạn cũng phải làm. Vì vậy, đây là một loại chinh phục chính bạn. Và tôi nghĩ, lãnh đạo không phải xây dựng nhiều người theo sau, mà là xây dựng những người lãnh đạo mới. Tôi nghĩ có rất nhiều người cũng muốn ông đề cập đến điều này. Ông biết rằng tầm quan trọng của vai trò của người cố vấn, và có thể đối với những người đang theo dõi trên toàn thế giới. Ý của tôi nói là làm thế nào để ông có thể hoặc liên hệ, hoặc tìm được một người cố vấn thật sự, bởi vì nó thật sự không dễ dàng với mọi người. Ông có lời khuyên gì không? Thông thường thì trong ngành này, bạn tìm thấy những người có những ước mơ, những người muốn làm điều gì đó. Và nếu bạn muốn thay đổi cuộc sống của bạn, bạn phải thay đổi. Và đó là sự lãnh đạo. Nó xuất hiện một cách tự nhiên trong ngành công nghiệp này. Bởi vì khi mọi người có ước mơ, họ sẽ biến thành mục tiêu và họ làm việc theo mục tiêu đó. Và họ trở thành một nhà lãnh đạo. Ngược lại, người đó sẽ không tồn tại. Và sự lãnh đạo thì có nhiều thứ, nhưng bạn phải làm. Ý của tôi là, khi bạn đang trở thành một nhà lãnh đạo, bạn sẽ hấp dẫn người khác. Bởi vì họ sẽ nhìn thấy sự thay đổi trong bạn. Và sự lãnh đạo là những điều và thay quay trở đổi. lại với cố vấn, ông có đề nghị rằng nếu như ông hoặc thậm chí ai đó tìm thấy bạn ở một cấp độ cao hơn, thì hãy thật sự tiếp cận với họ. Đó có phải là những gì ông đã làm trong sự nghiệp của ông khi mới bắt đầu không? Không, tôi thực sự đã không làm nó theo cách tương tự. Tôi sẽ giải thích cách làm của tôi ngay bây giờ. Tôi đã bị đói, đã bị ốm và rất mệt mỏi. Và tôi chỉ cần một sự thay đổi. Và bạn biết không, cơ hội này đã nhảy vào lòng tôi. Và tôi nói, wow, tôi muốn làm điều này. Tôi chỉ chuẩn bị một chút, vì tôi đã làm việc với người cố vấn của tôi trong một vài năm. Anh ấy đã cố vấn cho tôi. Và bạn biết đấy, khi bạn đã chuẩn bị mọi thứ và cơ hội đến, thì bạn dễ dàng nắm lấy. Và tôi cũng đã suy nghĩ về việc xây dựng doanh nghiệp và sau đó mở rộng nó. Ông có những hiểu biết sâu sắc hay khuyến nghị nào muốn chia sẻ ở đây không? Bởi vì đặc biệt là Dow One, nơi mà có sự tăng trưởng theo cấp số nhân và rất nhiều thành viên mới xuất hiện. Vậy thì chiến lược mà họ nên suy nghĩ để có thể thật sự mở rộng quy mô kinh doanh là gì? Vâng, như bạn biết, chúng tôi có một hệ thống mà rất dễ dàng để theo dõi. Chúng tôi có các buổi hội thảo trên web và những buổi giáo dục. Như bạn mới đề cập, Sunday School. Cái tên đưa ra rất vui, bạn biết đó, Sunday School. Đó là một phần của hệ thống, nơi mà mọi người có thể kết nối vào. Như bạn biết, bạn không được trả tiền cho hầu hết doanh số mà bạn đạt được. Bạn biết đó, bạn có thể trả nó bằng doanh số. Bạn phải chốt thỏa thuận để trở thành một nhà lãnh đạo. Bạn phải ở bên ngoài và làm những việc bạn phải làm. Lãnh đạo mang đến cho người khác hy vọng, bởi vì họ quan sát bạn và thốt lên, wow, anh ấy có thể làm được, cô ấy có thể làm được và tôi cũng có thể. Đó chính là nét đẹp của việc kinh doanh này, nơi sẽ mang đến cho mọi người hy vọng. Bạn biết là sự lãnh đạo mang đến cho mọi người mục đích cho cuộc sống. Và kể từ 30 năm trước, ước mơ của tôi là có thể xây dựng sự lãnh đạo. Tất nhiên là tiếp cận với cộng đồng nơi bạn ở, với những người thường xuyên có mặt trong doanh nghiệp của chúng tôi ngay bây giờ, và cố gắng giúp đỡ họ thay đổi suy nghĩ. Bởi vì tất cả đều từ trong tâm trí của bạn, sức mạnh tinh thần của bạn. Và để nói về việc tìm thấy niềm đam mê, thì định nghĩa về thành công của ông là gì? Điều gì là thành công với ông? Thành công có nghĩa là tốt hơn bạn đã làm ngày hôm qua. Và đừng so sánh chính bạn với người khác. Hãy so sánh bạn và chính bạn. Và nếu hôm nay bạn tốt hơn một chút so với hôm qua, thì bạn đã thành công. Nếu như bạn đang tiến tới, bạn đã thành công. Và thành công mang tính cá nhân một chút. Một số người thành công trong thể thao. Và bạn biết đó, một số người thành công trong kinh doanh.
Và một số người thành công khi có một gia đình tuyệt vời. Họ đã thành công khi trở thành một người lãnh đạo trong gia đình. Vì sự lãnh đạo là cần thiết ở khắp nơi trong xã hội này. Tôi không nói về sự thao túng, tôi nói về sự lãnh đạo. Vì vậy, nếu như bạn trở thành một nhà lãnh đạo, nghĩa là bạn đã có một kiến thức rất sâu sắc. Nếu như bạn đạt được nó, bạn có thể nói chuyện với người khác. Nhìn một chút vào thời đại chúng ta đang sống hiện nay, những thời điểm không chắc chắn, những thời điểm của khủng hoảng, bên ngoài công sở, ngoài xã hội chẳng hạn, vân vân. Với tư cách là một cá nhân và một người lãnh đạo, ông có khuyến nghị nào về các chiến lược trong thời kỳ khủng hoảng hay không? Những chiến lược đó là gì? Bởi vì đôi khi chúng ta có thể gặp khó khăn với những điều không chắc chắn. Mọi người nên có suy nghĩ gì? Tôi nghĩ là điều đầu tiên bạn nên xem khủng hoảng như một cơ hội. Bởi vì khủng hoảng thế giới nghĩa là một cái gì đó mới, một cánh cửa mới mở ra. Thậm chí, người Nhật xem các dấu hiệu của khủng hoảng là như nhau. Khủng hoảng và cơ hội. Vì vậy, tất cả đều do tâm trí của bạn. Nếu như bạn vẫn lẫn quẩn xem khủng hoảng là một điều gì đó tiêu cực, thì tất nhiên nó sẽ trở thành tiêu cực. Vì vậy, bạn cần phải quay lại và không thành vấn đề. Nếu như bạn nhìn lại vào cuộc khủng hoảng, mọi người kiếm được tiền từ cuộc khủng hoảng đó. Nhưng đó là tất cả những gì bạn nghĩ và bạn đặt tâm trí của mình vào đó. Tuy nhiên, đó lại là một cơ hội. Ý tôi đây là điều mà ngay bây giờ, thậm chí nó sẽ không trở lại nơi mà chúng ta từng ở đó. Vấn đề là bạn vẫn phải tuân theo những nguyên tắc tương tự và làm thật tốt công việc đó và xây dựng doanh nghiệp. Sẽ không có những điều ngược lại. Vậy thì tiếp tục mong đợi nào. Vậy hãy nói về những gì tôi đã hỏi các diễn giả trước về tầm nhìn trong 2 năm tới. Ông thấy điều gì trong tầm nhìn trong 2 năm tới của Rowan? Wow, tôi nghĩ rằng nó không thể dừng lại được. Chuyến tàu này chạy ngay bây giờ và không thể ngăn lại. Bởi vì chúng tôi có những khái niệm, ý tưởng tuyệt vời. Và chúng tôi phù hợp với công nghệ mới của nó. Bạn biết rằng cách đây 1 năm, khi tôi nói chuyện với Jonas, tôi đã hiểu được khái niệm đằng sau nó. Tôi đã nói rằng nếu chúng ta chú trọng vào sự phát triển cá nhân tốt, và chúng tôi đi như thế này, thì chúng ta sẽ có một thành công. Và chúng ta đang ở đây. Tôi đã đề cập trong phần giới thiệu rằng ông đã đào tạo được khoảng 400 đến 500 công ty và với kinh nghiệm làm việc với những nhà lãnh đạo và các CEO của các công ty và ngay cả của các học viện về khởi nghiệp. Và vậy có điểm chung nào của tất cả các nhà lãnh đạo hay không? Một số người cho rằng các nhà lãnh đạo đều đọc sách, nhưng mà tôi không biết. Vậy có bất cứ điểm chung nào, ví dụ như động cơ hay động lực nào không? Không hẳn vậy. Tôi không tin vào việc bạn sinh ra là một nhà lãnh đạo. Có thể bạn sinh ra với một số tài năng nào đó mà thôi. Bởi vì sự lãnh đạo chính là sự trưởng thành. Bạn đang trở nên tốt hơn so với ngày hôm qua. Và nếu nói về chủ đề chung, thì tôi nghĩ chính là bạn không thể trở thành lãnh đạo nếu như bạn không có nhiều ước mơ và mục tiêu lớn. Bạn có thực sự muốn đặt các mục tiêu này xuống và nói rằng, tôi tin vào điều đó. Nhưng mà tôi tin, sự lãnh đạo là dành cho mọi người. Bạn có thể lãnh đạo lớp của bạn, bạn có thể lãnh đạo công việc của bạn, và bạn cũng có thể lãnh đạo gia đình. Và một câu hỏi tóm tắt cuối cùng. Nếu như bạn đưa ra một lời khuyên cốt lõi cho tất cả khán giả, thì bạn sẽ nói điều gì đây? Ông có thể chia sẻ không? Vâng, tôi sẽ nói, hãy tin vào chính bạn và không bao giờ được từ bỏ. Xin cảm ơn Peter rất nhiều khi đến đây chia sẻ các thông tin hữu ích. Và tôi chắc chắn rằng những người xem sẽ tham gia vào Sunday School của ông. Xin cảm ơn. Và với điều này, đã đến lúc đến với danh mục tiếp theo. Bây giờ, đến với danh mục vinh danh những giám đốc. Đến lúc kiểm tra danh sách hàng đầu này và xem ai là người trong danh sách. Và để công bố những đề cử này, xin chào mừng quay trở lại Honey và Kevin. Xin chào một lần nữa. Chúng tôi ở đây để công bố với các bạn top 50 giám đốc hàng tuần. Bạn đã sẵn sàng chưa, Kevin? Dân sẵn Tôi sàng. cũng rất sẵn sàng rồi. Đi nào. Hãy chờ nào. Tuần 17, Happy 999, JSK TR, Driver, Money Marker,
Pinkway, Global Team One, Experts, Smart Money, Xiao Xiao, Lesson 62, Get Busy One, Leadership, Salver 82, Jan Jan, Real Deal, Wookboo 11, Golden Geisha, VNA32, Princess, Success Grind Tokyo, Soga 27, Pele, Smirnovka, Ground Cash Flow, Hailey 0820. Xin chúc mừng. Richard Mill, Fluffy, God 2, Proud Diamond, Play Queen, Glory to God, Omega 2020, Rukia, Ashley Zeva 777, Jack 49999, Siva 2000, Lolita 2019, Siêu Tốc, Nana Bitcoin, Victory One, Bad Boy S001, Jackie, E-Divide, Tuton 927, Brunel 72, Water Tower, Xuân 2, Win Mr. 666. Benjamin. Xin chúc mừng. Tiếp tục với tuần 18, Money Maker, Driver, Global Team One, Lesson 62, Zeki Get Tion, Busy One, Broadcast Flow, Rotary to God, Silver 82, God 2, Richard Mill, Sugar 27, Water Tower, Nana Bitcoin, Leader 6, Dramil 7, Real Deal, Hailey OA20, Success, Crypto KM, Jackie, Esther Foundation, Firestone One, First Ton One, Firstone One, xin lỗi, cảm ơn vì đã điều chỉnh cho tôi nha. Lolita 2019, Rukia. Expert, Tiếp tục với tuần 18 nhé. Fluffy, Smart Money, Mr. Benjamin, Gen 832, Golden Geisha, La Queen, S-Bone, Gillespie, Rinda, Jackpot 2019, Marie Edrow, Woman, Xiao Xiao, Maker Retreat, Star Retriever 98, Princess, Smirnov Vorauska, Smirnov Vorauska. bạn làm rất tốt. Cảm ơn. Emily Owen, Arm 777, Miss Greyface, Getaway, Asnai Zeva 777, Synergy 6, Z 4999. Brunel 72. Xin chúc mừng. Tuần 19, Wiltra, Mom Show, Lottery to God, Global Team One, Guest Pussy One, Maker Retreat, Silver 82, Brinda, Nana Bitcoin, Princess, Hailey 0820, Fluffy, Esther Foundation, Sugar 27, Jackpot 2019, Jackie, Success, Bright Flow KM, Black Queen, Leader 6, Real Deal, First Ton One, Firestone One, Richard Mill, Renali 72, Lolita 2019, VN 832. Tôi rất hào hứng. Tiếp tục nào. Tiếp tục Aurelio One, Marie Edrow, Water Tower, Proud Roy, Byton, Freddie M, Woman, Kai Disney, Emily Ann Owen, Ame 777, Kanye, Aether, Espoliascu, Ross Bertino, Obida, Best Year, Dramil 7, Grow, Golden Geisha, Victory One, Dia Bakash, Blue, Laston, Esnizeva 777, Smino Vauska. tuần 20, Vâng. Glory to God, Make Great Rich, Dream Builder, Get Busy One, Hailey 0820, Global Team One, Nana Bitcoin, Richard Mill, Esther Foundation, Jackie, Rinda, Jackpot 2019, Lolita 2019, Fluffy, Real Deal, Marie Crow,
JJ 1319, Espon Gear Skill, Swaver 82, Redstone 1, Water Tower, Lofac 86, La Queen, Neverland. Sian 1555, Tiếp tục với tuần 20 nhé. Success Redstone Kiem, Suga 27, Laston, Aether, Bestia, Dramil 7, Leadership, Sinovaca, Grunel 72, Pro, Osmiada, Jax 4999, Patron, Ora Bailey 15, Ora Bay 15. bạn ổn không? Cảm ơn. Princess, Lidan Quyên, Proud Roy, Thuy Huynh, Star Archie 95, Ames 777, Woman, Phương, VNA 32, Jack 6, Prosperity Now. Tuần 21 nha. Glory to God, Espus, Get Busy One, Make Rich, Hailey 0820, Money Maker, Nana Bitcoin, Jackie, Real Deal, Global Team 1, Phenom Quan, Richard Mill, Patron, Xiao Sao, Double Z 1319, Leadership, Flappy, Ada Foundation, Firstone Quan, Aether, Goban Money, Minovauska, Phi Huynh, PNA 32, Ame 777, Espon Jules Q, Suga 27, Z4 999, Zap Rizon, Crowd Roy, La Queen, Banel, Telver 82, Phoenix 2019, CN 555, Frederick M, Princess, Golden Geisha, Grow, Brinda, Emiliano 01, Win 666, Lolita 2019, Jackbot 2019, Okimieda, Adnizava 777, Quốc Bu 11, Andy 77 Jack 6. và Success Crystal Kiem. Xin chúc mừng. Xin chúc mừng. Nào tuần 22. Anh đọc trước đi. Nào tuần 22, Anh đọc trước đi. Maker Retreat, Sao sao, Get Percy One, Glory to God, Hailey 0820, Finon One, Nanda Bitcoin, Real Deal, Firstone One, Jackie, Richard Mill, Smirnovaska, Patron, Fluffy, Esther Foundation, La Queen, Aether, VN832, Espongi Clay School, Golden Geisha, Silver 82, Tutonai 72, Princess, Water Tower. ZZ 1319. Bạn làm rất tốt đấy. Cảm ơn rất nhiều. Cùng xem nào. Chúng ta có Sugar 27, Z 4999, Arm 777, Success Brighton, Quốc Bửu 11, Jackpot 2019, Anazava 777, Draw Diamond, Leadership, Sian F555, Brunel 72, Emiliano 01, Grinda, Andy 77, Y 67 97, Lee Đan Quyên, Maria Crow, Bestia, Yongu 916, Omega 2020, LGB, Endau Rivi, Victor 1, Queer. Jeffrey Zone. Xin chúc mừng. Và bây giờ cũng là lúc để chúng tôi công bố top những giám đốc của tháng 5 đây. Tháng 5. May Rich, Glory to God, Get Music One, Hailey OA20, Xiao Xiao, Nana Bitcoin, Zeki, Real Deal, Richard Mill, Will Chart, Firstone One, Aether Foundation, Fluffy, Finon One, Patron, Silver 82, Mino vào Oscar, La Queen, Suga 27, VN 832, Aether, Brinda, Spongy Gledku, ZZ 1319. Jackpot 2019. Tiếp tục Dân nào. tiếp tục nào, thật tốt quá. Princess, Success Brightpon, Arms 777, Water Tower,
Jack for Triple Nine, Marie Agrao, Lolita 2019, Golden Geisha, Brunel 62, Emiliano 01, Gian Triple Five, Two Tone 972, Best Year, Asnizeva 777, Osmeda, Zafrizon, Ro, Quapu 11, Andy 77, Rami 7, Victor 1, Freddie Fritz M, Prosperity Now, Lesten. Phoenix 2019. Xin chúc mừng tất cả Xin các bạn. cảm ơn. Vâng. Wow, chúng tôi chưa kết thúc ở đây. Tôi nghĩ chúng tôi có thêm một vài điều cho mọi người. Và đó sẽ là những hình mẫu đấy, đúng không? Hãy tận hưởng nhé. Xin chào mọi người, tôi là Real Evanston. Tôi đến từ Na Uy, nhưng hiện nay tôi đang sống ở Singapore. Tôi đã cư trú ở đây khoảng 10 năm. Tôi tham gia Round One vào đầu năm 2019 sau khi nhận được thư mời. Nhưng vì một sự cam kết khác, tôi không thể tập trung vào việc kinh doanh từ ngày đầu tiên. Vì vậy, sau khi tôi tham quan công ty ở Thụy Điển và vào tháng 12 năm 2019, tôi đã quyết định dốc toàn lực vào nó. Bắt đầu từ tháng 1 năm 2020 về sau. Chúng tôi hiện nay đang tham gia sự kiện tháng 6 và xếp hạng của tôi là chủ tịch 1 sao. Và lời khuyên của tôi cho tất cả mọi người muốn xây dựng một doanh nghiệp rằng tập trung vào nỗi sợ mất mát sẽ làm nhân đôi sự mất mát. Và đừng cố gắng làm những việc vô ích. Hệ thống làm việc sẽ chứng minh điều đó. Cảm ơn. James, nhân viên cấp cao từ Uganda. Bây giờ, ở đất nước của tôi, ở quê nhà của tôi, họ gọi tôi là Thạc sĩ James. Tôi tham gia và Round One cách đây 9 tháng, năm 2019, và nhờ vào nhóm của tôi bây giờ là giám đốc cấp 3 sao. Ước mơ của tôi là đến cấp đại sứ. Vâng, nó thật đơn giản. Và lời khuyên của tôi cho những người mới bắt đầu ở Round One là đừng bị phân tâm bởi những người mà chưa sẵn sàng và hãy tiếp tục cam kết bởi vì mọi người đều là một phần của Round One trong tương lai. Vậy nên, hãy là những người tiên phong trong câu chuyện thành công này. Và tôi xin đảm bảo với tất cả mọi người, không gì là không thể hết. Xin chào mọi người, tôi là Yi Xuan từ 99 System. Tôi tham gia Round One vào tháng 1 năm 2020. Năm nay tôi đã đạt được vị trí giám đốc cấp 3 sao trong vòng 4 tháng. Ước mơ của tôi không chỉ là trở thành đại sứ tốt nhất, mà còn giúp cho mọi người tự do về tài chính để tạo ra 99 đại sứ trong nhóm của tôi. Và chúng ta nên tuân theo mọi bước để tiến đến mục tiêu của công ty nhé các bạn. Chúng ta có trách nhiệm giúp đỡ công ty chúng ta tiến đến việc công khai để làm cho ICT công khai. Hãy tin tưởng vào chính bạn, tin tưởng vào công ty, hãy kiên nhẫn vì chúng ta đang làm những điều thật sự rất vĩ đại. Nó thật là hào hứng và chúng ta đang thay đổi thế giới bây giờ. Xin chào mọi người, tôi là Uduka Davis. Tôi là chủ tịch cấp 1 sao ở công ty này. Thực ra tôi tham gia vào ngày sinh nhật tháng 2 của mình, chỉ vừa mới một vài tháng trước, khoảng 3 tháng trước. Và tại sao tôi lại tham gia? Tôi nhận được lời đề nghị từ một người bạn của tôi. Và đây là cách mà công ty điều hành. Lấy một sự thỏa hiệp với bạn của bạn, và bạn sẽ thấy nhiều người với nhiều ý tưởng kinh doanh. Và điều tôi có thể nói là mục tiêu lớn nhất của tôi là việc kinh doanh này và công ty này. Nó rất đơn giản, giúp đỡ nhiều thành viên từ trong nhóm, giúp đỡ nhiều người từ Round One để đạt được mục đích được chia sẻ. Bởi vì với Round One, như một cơ hội trên YouTube để thực hiện điều đó, để đạt được mục đích của bạn. Điều tôi có thể chia sẻ với các bạn là đặt sự tập trung của bạn vào Round One, và bạn sẽ đạt được cấp độ bạn mong muốn. Bạn sẽ không thể tưởng tượng được trước đó. Xin cảm ơn. Xin chúc mừng tất cả các nhân vật tuyệt vời được vinh danh trong danh mục hàng đầu này với tư cách là giám đốc. Và xin cảm ơn những hình mẫu tuyệt vời này nhé. Xin cảm ơn rất nhiều. Bây giờ, tôi đang cảm thấy một dòng chảy ma thuật trong không khí. Vậy hãy tiếp tục những ma thuật này và cách nào tốt hơn để giữ nó đây? Ngay sau đây, bậc thầy của phép thuật. Ông ta ở đây to lớn hơn, kỳ diệu hơn bao giờ hết. Nếu như có thể, một tràng pháo tay dành cho người duy nhất, Joe Labero.
walk through something else. Ladies and gentlemen, this is the Passage.
All right, any questions on that one, crowd one? You are fabulous. Until I see you next time, let's give you something to think about, ladies and gentlemen. Shake this one out! Wow, Joe, cảm ơn anh rất nhiều với màn ảo thuật, bậc thầy của mọi ma thuật mà. Cảm ơn rất nhiều khi đã hiện diện ở đây. Hẹn gặp anh vào lần tới nhé. Quá nhiều sự hào hứng trong không khí rồi. Có quá nhiều sự hào hứng trong không khí phải không? Quá nhiều màn ảo thuật được biểu diễn và rất nhiều sự công nhận được gửi đến. Và tất nhiên, vẫn còn rất nhiều sự công nhận sắp đến bởi vì được khen thưởng và được công nhận thật sự là quan trọng để tiếp tục tăng sự thành công và sự phát triển ở cả cấp độ cá nhân và tư nhân. Có đúng hay không các bạn?
Bây giờ, đến lúc công nhận danh hiệu mà thực sự đòi hỏi sự đam mê cống hiến và tập trung vào công việc nhất đây. Và bây giờ, chúng ta sẽ ca ngợi những thành tích của những chủ tịch thành công nhất của Round One nhé. Hãy chờ xem. Và chúng tôi đã trở lại đây. Và tôi có một người đồng hành mới rồi. Xin chào Natalie. Xin chào Honey và chào mọi người. Tôi rất hạnh phúc và hào hứng khi ở đây. Bạn đã làm rất tốt cho những lần vinh danh trước, Honey. Vâng, cảm ơn anh. Anh có thích điệu nhảy của chúng tôi hay không? Tôi thích điệu nhảy của các bạn. Ai là vũ công tốt hơn đây? Tôi sẽ nói với cô, nhưng mà Vậy cô anh đừng đã nói sẵn với sàng Kevin chưa? nha. Và bây giờ, Tôi đã chúng sẵn sàng. tôi ở đây để công bố Tôi sẵn cho sàng các rồi. bạn top 50 chủ tịch hàng tuần đấy. Hãy chờ xem nhé. Được không? Và đây là họ. Tuần 17, Xin chúc mừng Jesus, Smart, Lichoro, Win 88, Worldstar 1000, Haley, Manu 77, M. Tobisi, Nissan Terra, Yaka, P2B, Revelation, Korea Attraction 168, 3, Alicenti, Le Millionaire One, Chu Phong, Miss Wati, Oli, Opportunity Team, Aresti, Dream Team, Lucky J, Lina 19, Dylan, Plan Big, Best Lifestyle, Lee Corsi, White, Missy One, Playing Pella, Big, Vision 15, Wendoda, Entando, Andy 89, Muskoki. Melovu, Tôi sẵn sàng. Và bây giờ, chúng tôi có tuần 18. Smart, Worldstar Lichotto, 1000, Hanley, Win 88, M. Tobisi, Mano Revelation, 77, B2B, Alicant, Oli, Opportunity Team, Jaguar, Lucky J, Attraction 3, Happy Nissan 999, Terra, Miss Quati, Billion, Aggressive, Lee Million L1, Plan Big, Yan Yan, Lina 19, Dream Team, Korea 168, Lee Kosa, Bisset 01, Chu Phong, Best Lifestyle, Y, Playing B, Vision 15, Wendoda, Malovu, Big Way, Andy Antendo. 89. Xin chúc Xin chúc mừng mừng. Tiếp tục với tuần 19. Litoro, Rokia, Hanley, Smart, Worldstar 1000, Queen AA, Alicenti, M. Tobisi, Manu 77, Revelation, Trevor, Olives, Opportunity Attraction Team, 3, Nissan Terra, Yahua, B2B, Happy Lucky 999, J, Billion, Lycosa, God 2, Crowd Cash Flow, Money Lina Maker, 19, MS Waiting, Blank Beat, Le Millionaire One, Aggressive, Chan Chan, Korea 168, Tessin JSKT, 62, Dream Team, Bisset 01, Bella, Mr. Benjamin, Best Lifestyle, Big Way, ZY, Chu Phong, Mr. Graves, Playing Beat, Vision 15, Buskoski, NDG 89, Expert, Wendoda, Entado. Smart Money, Xin chúc mừng. Tuần 20. Hanley, Smart, Mr. Benjamin, Litoro, Worldstar 1000, Queen 88, Alicenti, Olives, M2BC, Revelation, Dream Team, Mano 77, Happy 999, Opportunity Team, Driver, B2B, Lucky J, Ground Cash Flow, Shower, Nissan Tara, Attraction 3, Money Maker, Billion, Ghost 2. Rokia. Chúng ta tiếp Chúng tục ta tiếp tuần tục 20 với tuần nhé. 20. Millionaire, MS Waiting, xin lỗi, Aggressive, JSKG, Miss Quati, Yan Yan, Plan Big, Expert, Lina 19, Lee Million L1, Chú Phong, Korea 168,
Big Way, Blessing 62, Best Lifestyle, Lycosa, Play Big, Visit 01, GY, Smart Money, Mr. Grabs, Andy 89, Vision Buskoski, 15, Wendoda. and Tandle. Chúng tôi tiếp tục với tuần 21. Smart, Win Haley, 88, Littoral, Costa 1000, Alicante, Revelation, M. Tobisi, Happy 999, Driver, Oli, Opportunity Nissan Team, Terra, Mano 77, Adjacent 3, B2B, MS Weti, Jaguar, Raw Cash Flow, Korea 168, Agressis, Billionaire, JSK, Ghost 2, Planbit, Lee Chu Million Phong, L1, Lucky Dream J, Team, Lena 19, Blessing 62, Bella, Best Lifestyle, Bitset 01, Mr. Benjamin, Big Way, Lycosa, Jan Jan, GY, Smart Money, Play Jinbis, Rukia, Buskoski, Andy G Mr. 89, Rasbest, Vision Wendoda, 15, and Tandle. Mendevu. Tiếp tục với tuần 22. Smart, Win 88, Haley, Littoral, Costa 1000, Happy 999, Revelation, Alicante, M2BC, Olives, Nissan Terra, Driver, Jaguar, Opportunity, Menu B2B, 77, Billionaire, Adjacent 3, JSK3, MS Weti, Money Raw Cash Marker, Flow, Korea The 168, Billionaire One, Aresi. Chúng ta tiếp tục với tuần 22. Dream Team, Plan Beach, Ghost 2, Global Team 1, Chu Phong, Expert, Lina Lucky 19, J, Blessing Bella, 62, Smart Money, Best Lifestyle, Mr. Benjamin, Lee Costa, Business 01, Leader 6, Big Way, GY, Vision 15, Rukia, Proud Roy, Mr. Rabes, Play Jinbis. Buskoski, Andy G 89. Sau đây, chúng tôi xin công bố danh sách top chủ Và sau đây, tịch của chúng tháng tôi xin 5. công bố danh sách top chủ tịch của tháng 5. Haley, Smart, Littoral, Win 88, Alicante, Costa 1000, Revelation, Rukia, Happy 999, M2BC, Driver, Olivi, Opportunity Manu Team, 77, Nissan Terra, Jaguar, B2B, Attraction 3, MS Weti, Raw Cash Flow, Mr. Benjamin, Billionaire, JSK, Dream Team. Money Masker. Anh làm tốt lắm. Anh làm Và tốt tiếp lắm. theo nào? Và tiếp theo nào? Lucky J, Aggressive, Ghost 2, Korea 168, Le Millionaire Blank One, Big, Lina Expert, 19, Chu Phong, Global Team 1, Bella, Blessing 62, Lycosa, Best Lifestyle, Drenzen, Bitset Big 01, Way, Leader Smart 6, Money, GY, Proud Roy, Blazing Big, Vision 15, Mr. Ray. Buskoski. Vâng, đó là tất cả rồi. Xin chúc mừng cho tất cả Đúng các vậy. bạn nha. Và chúng ta có thêm một vài điều nữa. Một vài hình mẫu chúng tôi muốn giới thiệu với bạn đây. Hãy thưởng thức nào. Xin mời. Xin chào, tôi là Ben Masiago, một thành viên liên kết của Trao Quan, chủ tịch cấp 1 sao, một President cấp 1 sao, thành viên liên kết của Trao Quan, thúc đẩy mạnh mẽ Trao Quan ra toàn thế giới. Vì vậy, tôi rất hào hứng với tổ chức này. Đó chính là Trao Quan, một hình mẫu của một cuộc cách mạng thực sự đang diễn ra trong ngành tiếp thị đa cấp. Ngành công nghiệp này đã phát triển, nhiều người đang dần trở nên chuyên nghiệp. Trao Quan đang kéo các nhà lãnh đạo từ khắp nơi trên toàn thế giới. Chúng tôi có được sự lãnh đạo tốt nhất mà bạn có thể yêu cầu từ công ty. Nếu bạn chỉ vừa mới tham gia vào Trao Quan, hãy chỉ làm một điều cho chính bạn. Chỉ cần một lần quảng bá cho Trao Quan, hệ thống sẽ làm mọi thứ cho bạn. Mọi thứ được làm cho bạn, không cần phải động não. Bạn chỉ cần có một sự giáo dục tốt. Chỉ cần quảng bá Trao Quan và xem tài chính của bạn được cải thiện như những người còn lại của chúng tôi. Chúng tôi thưởng thức điều đó. Hãy lắng nghe tôi. Việc kinh doanh này
nằm bên ngoài sự ảnh hưởng của đại dịch. Chúng tôi bị cách ly, nhưng hoạt động kinh doanh và tiền của chúng tôi thông qua Rao One không bị cách ly. Hãy tận hưởng nó. Tôi yêu Rao One rất nhiều. Còn bạn thì bạn nghĩ như thế nào? Cảm ơn các bạn đã lắng nghe những lời tôi chia sẻ.